Chào các bạn, hôm nay mình lại nói về một đề tài liên quan đến chị em phụ nữ chúng ta, vấn đề rong kinh. Đây cũng là một cái vấn đề khá là nghiêm trọng. Rong kinh là do cái sự mất cân bằng giữa những cái hormone trong cơ thể, mà cụ thể đó chính là mất cân bằng giữa cái lượng estrogen và progesterone. Chúng ta biết khi mà một quả trứng đến giai đoạn trưởng thành, trứng chín, trứng rụng, theo vòi trứng rơi vào tử cung, thì khi đó cơ thể sẽ tiết ra một cái hormone gọi là progesterone. Nó làm dày cái thành niêm mạc lên nhằm đảm bảo cho các quá trình thụ thai về sau được thuận lợi dễ dàng hơn. Tuy nhiên vì một lý do nào đó, một cái vấn đề bệnh lý của cơ thể, của cơ quan sinh dục, hay là một cái tác nhân nào đó mà trứng không thể trưởng thành, không thể chín, không thể rơi vào tử cung được, khi đó cơ thể không thể nào tiết ra cái chất progesterone, và vì vậy mà nó tạo ra một cái sự mất cân đối giữa cái lượng estrogen và progesterone, dẫn đến tình trạng rong kinh. Về lâu dài, tất nhiên rong kinh sẽ dẫn đến tình trạng bị thiếu máu, và do cái lượng máu dơ nó ứ động thì nó dễ dẫn đến tình trạng bị viêm nhiễm, và nếu viêm nhiễm kéo dài, nó hoàn toàn có thể gây ra vô sinh nặng nề hơn, đó chính là dẫn đến bệnh ung thư. Bên cạnh đó, nó cũng gây ra những cái bất lợi trong cái cuộc sống sinh hoạt hàng ngày. Người phụ nữ luôn cảm thấy bất an, lo lắng, không thoải mái. Nó ảnh hưởng đến tâm sinh lý của người phụ nữ, lâu ngày hoàn toàn có thể dẫn đến bị stress, bị trầm cảm. Như vậy đây cũng là một cái vấn đề cấp bách, khá là nghiêm trọng, và diện chẩn sẽ có cái cách giải quyết như thế nào. Rong kinh là do sự mất cân bằng nội tiết tố. Mất cân bằng thì chúng ta sẽ giúp ổn định trở lại với bộ huyệt điều hòa. Bộ huyệt gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 34, nằm ở ngay đầu mày chết lên, bên trái, bên phải. Đây cũng là một huyệt thuộc về buồng trứng. Kế đến là huyệt 290. Nó nằm theo cái đường cong cánh mũi từ huyệt 61 kéo vào, và nó nằm ngang với huyệt số 1 trên sống mũi, bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 156. Đây cũng là một huyệt thuộc về buồng trứng, nằm ở mé ngoài đường cong ụ cầm, chân mũi kéo xuống, bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 39, chỉ có ở bên trái, chân mũi kéo ra và nằm trên nếp nhăn má miệng. Kế đến là huyệt 19, đây là một huyệt thuộc về tử cung, nằm dưới chân mũi. Và cuối cùng là huyệt 50, chân mũi kéo ra, giữa tròng đen con mắt kéo xuống, chỉ có ở bên phải. Sau đó chúng ta sẽ bấm bộ vị gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 37, đường cong cánh mũi mé bên trái, trung điểm kéo ra, giữa tròng đen con mắt kéo xuống là huyệt chỉ có ở bên trái, thuộc về lách. Kế đến là huyệt 50. Huyệt 37 và 50 nhằm chấn chỉnh lượng máu. Kế đến là huyệt 16, vành tai, ngay chân vành tai ở mé trên, bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 61, ngay hốc mũi, bên trái, bên phải. Huyệt 16, 61 nhằm cắt đứt lượng máu. Kế đến là huyệt 34. Kế đến là huyệt số 7, cũng là huyệt thuộc về buồng trứng, nằm ở hai bên rãnh nhân trung, giữa lỗ mũi kéo xuống. Cụ thể đây là huyệt thuộc về tua của vòi trứng. Kế đến là huyệt số 1, nằm trên sống mũi, ngay hai đường cong kéo mũi giao nhau tại sống mũi là huyệt số 1. Kế đến là huyệt 103, nằm ngay giữa trán. Cuối cùng là huyệt số 0, bên trái, bên phải, có tác dụng cân bằng. Chúng ta sẽ bấm
3 lần cách khoảng. Mình nhắc lại, huyệt 37, huyệt 50, huyệt 16, huyệt 61, huyệt 34, huyệt số 7, huyệt số 1, huyệt 103 và huyệt số 0. Chúng ta có thể dùng kỹ thuật ấn nhúng 3 cái hoặc dây 30 vòng. Sau khi bấm xong, chúng ta sẽ dùng ngải cứu hoặc máy sấy tóc chúng ta hơ. Và trong trường hợp này chúng ta chỉ hơ, không lăn, vì khi lăn chúng ta sẽ dễ làm cho lượng máu tăng nhiều hơn. Chúng ta cũng hơ với một cái khoảng cách vừa đủ xa, không quá gần, bởi vì chúng ta không hơ nóng mà chúng ta sẽ hơ ấm, và cái thời gian hơ nó sẽ được lâu hơn để cho cái huyệt nó được nóng dần hơn. Sau đó chúng ta sẽ hơ vào cái đốt sống L3, là cái nơi phản chiếu của tử cung, bộ phận sinh dục cũng như là bàng quang, nằm ở mé dưới gần cái xương cột luôn á, đốt L3. Sau đó chúng ta sẽ hơ 2 bàn chân khép lại. Các bạn hình dung đây là một cái đồng ứng tương ứng với cái bộ phận sinh dục nữ của chúng ta. 2 bàn chân khép lại, chúng ta hình dung đó giống như là đại huyệt của phụ nữ. Đối với những trường hợp mà bị rong kinh lâu dài á, cơ thể sẽ bị xanh xao yếu ớt. Do vậy mà chúng ta nên hơ. Và các bạn biết đó là những trường hợp mà cơ thể chúng ta mà bị lạnh á, lâu ngày nó sẽ dễ dẫn đến cái tình trạng những cái bệnh lý về xương khớp. Vì vậy chúng ta nên quan tâm làm ấm cơ thể, chúng ta hơ. Vào những ngày mà cơ thể không có hành kinh thì chúng ta có thể hơ trực tiếp vào đại huyệt. Những ngày mà bị rong kinh thì chúng ta có thể hơ vào đồng ứng, đó là 2 bàn chân khép lại. Bị rong kinh thì chúng ta cũng nên quan tâm đến vấn đề ăn uống, hạn chế ăn những thức ăn lạnh và những cái thức ăn gây ra viêm nhiễm, nhất là nấm. Đó là những cái giải pháp khá là đơn giản của diện chẩn. Tuy nhiên nó đòi hỏi chúng ta phải nhớ một số ít các huyệt đạo. Và các bạn thấy á, là mặc dầu á, các bạn thấy có khá là nhiều huyệt, tuy nhiên quanh đi quẩn lại chúng ta cũng có bao nhiêu cái huyệt chủ đạo đó. Chỉ cần thay đổi một số vị trí thì nó đã có những cái tính năng khác nhau. Vì vậy mà mình mong là các bạn sẽ quan tâm, ghi nhớ để chúng ta có thể tự giúp cho cơ thể của chúng ta tự chữa những cái bệnh đơn giản nhất mà chúng ta không cần phải dùng thuốc. Và các bạn có thấy không, hôm nay mình lại không nói về những cái giảng thuật của diện chẩn. Như vậy thì chúng ta có cần thực hiện hay không? Mình không nói, bởi vì đó là những cái công việc hàng ngày chúng ta vẫn phải làm. 12 động tác xoa mặt vào buổi sáng, 6 vùng phản chiếu vào buổi tối. Và hôm nay mình đặc biệt giới thiệu với các bạn về một cái giảng thuật mà mình nghĩ rằng nó sẽ rất tốt cho chúng ta trong trường hợp giải quyết cái bệnh rong kinh này. Bởi vì rong kinh nó là do một cái sự mất cân bằng, mà cái giảng thuật để giúp cho chúng ta mau lấy lại cái sự cân bằng nhất, đó chính là quay cổ tay. Nó tạo ra một cái sự cân bằng. Các bạn hãy xem lại cái clip quay cổ tay của mình và hãy nhớ thực hiện để giúp cho chúng ta mau lấy lại cái sự cân bằng cho cơ thể. Mình hy vọng là các bạn sẽ thực hiện thành công những cái giải pháp của diện chẩn
Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.